Ta thường nghĩ bức tường ngăn cách mình với thế giới là thứ cầm tù mình, nên ta đập bỏ nó. 10 năm qua, chúng ta cứ lẩm nhẩm câu thần chú Authenticity equal transparency. Sống thật nghĩa là phải phơi bày tất cả. Phải phơi bày tất cả: bữa sáng, nỗi buồn, những vết thương chưa lành. Chúng ta bày biện hết ra bàn tiệc, hy vọng tìm thấy chút kết nối. Nhưng lạ cái là khi đã cho thế giới thấy tất cả, sao mình lại thấy trống rỗng hơn bao giờ hết? Điều gì sẽ xảy ra khi ngôi nhà tâm hồn bạn không còn lấy một góc khuất để trốn? Hồi trước, mình có đọc loáng thoáng về cái gọi là hiệu ứng người quan sát. Đại khái là hạt vật chất đang bay nhảy tự nhiên, nhưng hễ có ai nhìn vào là nó thay đổi thái độ liền. Nó đóng băng lại, diễn cái vai mà người ta muốn thấy. Mình nhận ra tâm lý con người y hệt vậy. Khoảnh khắc mình cầm máy lên quay cảnh mình khóc, nỗi buồn đó đã bị pha tạp rồi. Nó thành một màn trình diễn. Lúc đó, mình không còn là người buồn nữa. Mình thành diễn viên đóng vai người buồn cho khán giả xem. Nó làm mình nhớ đến cái mô hình nhà tù Panopticon. Một cái tháp canh ở giữa, xung quanh là lồng kính. Đại khái là tù nhân không bao giờ biết khi nào cai ngục nhìn, nên họ buộc phải giả vờ ngoan ngoãn 24/7. Mạng xã hội y chang vậy. Sếp, người yêu cũ hay một người lạ, ai đang nhìn mình? Không biết, nên mình bắt đầu tự kiểm duyệt, tỉa tót nỗi đau cho đẹp, chỉnh sửa niềm vui cho khiêm tốn. Mình trở thành cai ngục khắc nghiệt nhất của chính mình. Có bao giờ bạn bị vulnerability hangover không? Kiểu cơn nôn nao sau khi lỡ sống thật ấy. Đêm qua viết status tâm huyết lắm, rút ruột gan ra. Sáng dậy thấy tim đập nhanh, buồn nôn, chỉ muốn xóa bài ngay lập tức. Thật ra không phải do mình yếu đâu. Đó là cơ thể đang phát tín hiệu SOS đấy. Nó bảo, tại sao lại ném phần da thịt non nớt nhất vào giữa đám đông hỗn loạn này? Chúng ta bị lừa rồi. Sống thật đâu có nghĩa là sống trần trụi. Khi biến nỗi đau thành content, hình như chúng ta đang tiêu xài nỗi đau của chính mình thì phải. Mang hết ruột gan ra, kể cho cả thế giới nghe, đổi lại được sự chú ý, được an ủi, đúng. Nhưng bán hết rồi thì bên trong còn lại gì đâu. Giống toách. Trong này tối nhưng ấm. Sương đang ngủ, chẳng quan tâm thế giới sập hay chưa. Không wifi, không khán giả. Ở đây mình được phép xấu xí, được phép ích kỷ, được khóc mà nước mũi chảy ròng ròng cũng không sao, vì không ai nhìn thấy cả. Mình bắt đầu xây lại nhà, chia làm 3 lớp đàng hoàng. Lớp 1 là hiên nhà, cửa ngõ xã giao. Ở đây mình vẫn chân thành, nhưng nguyên tắc là chỉ chia sẻ vết thương đã lành. Còn đang chảy máu thì không đem ra mời khách.
Lớp 2 là phòng khách, chỉ dành cho VIP, những người đủ bao dung để nghe mình than và đủ dũng cảm để tát mình tỉnh. Cuối cùng là mật thất, căn phòng khóa kín, chỉ dành cho mình và vũ trụ. Có những giấc mơ đem ra nắng là nó tan biến đó, nên phải giấu kỹ. Giữ bí mật không phải là dối trá đâu, là bảo vệ sự thiêng liêng đấy. Bạn không nợ thế giới sự trần trụi của bạn. Sự chân thật đẹp nhất là sự chân thật được bảo vệ. Căn nhà gạch đỏ của bạn, chìa khóa đâu rồi?